Không được rồi, không được rồi, cái anh làm vậy chết tôi rồi. Vách phẳng vậy mà mấy anh đóng không có một cái cách dùng nào hết rồi. Vậy là sao mà khách mà chơi cho được. Làm khó anh em không à. Đóng cái thùng gì đâu mà nó phẳng gì đâu, nó đẹp quá trời đẹp luôn. Đúng là thiệt chứ. Hết nó chấm luôn. Thùng phẳng mà đóng như vậy á là thôi anh em làm vậy nào quá đáng với tôi lắm mà. Quá mướt luôn anh chị ơi. Quá đẹp. Không còn đường nào nữa chơi, hết nó chấm rồi.